Tôi muốn tạo cho Thành Châu một bất ngờ, anh ấy sẽ sớm biết được. Chúng tôi sắp có con của riêng mình rồi. Thành Châu, tối nay anh có bận không? Em ở nước ngoài, còn bao lâu nữa mới về? Anh nhớ em quá. Em cũng nhớ anh. Em... Alo vợ. Alo. Anh Thành Châu. Giang Ngọc Giao, người tình của Ngụy Thành Châu. Sao em lại chạy ra ngoài? Lỡ như làm tổn thương con của chúng ta thì sao? Người ta chỉ muốn ra ngoài, đi dạo một chút thôi mà. Ngồi lâu đau bụng lắm. Vợ, anh xin lỗi. Ngày công ty niêm yết, anh lỡ uống quá chén nên mới nhầm cô ta là em. Anh thề, chúng tôi chỉ có lần đó thôi. Xem như vì tình nghĩa 8 năm của chúng ta. Em chọn tha thứ cho anh lần này. Vợ, cảm ơn em. Đi thôi, anh Thành Châu, chúng ta nên đi kiểm tra rồi. Được. Thanh Hòa, chẳng phải anh nói đã bỏ rồi sao? Em về nước, sao không báo trước một tiếng? Báo cho anh, để anh tiếp tục che giấu chuyện xấu xa của anh sao? Thanh Hòa, Ngọc Giao còn nhỏ, cô ấy đã mất lần đầu cho anh buộc phải chịu trách nhiệm với cô ấy. Tuy rằng anh không thể cho cô ấy danh phận, nhưng ít nhất có thể để đứa bé trong bụng bầu bạn với cô ấy. Vợ, xem như vì tình nghĩa bao năm nay của chúng ta, hãy hứa với anh đừng làm khó cô ấy, có được không? Được. Vợ, em đến bệnh viện là có chỗ nào không khỏe sao? Không sao rồi. Thanh Hòa, chị Thanh Hòa chắc chắn đã giận rồi. Bây giờ em sẽ đi quỳ xuống xin lỗi chị ấy. Không thể vì em mà làm ảnh hưởng đến hòa thuận vợ chồng của hai người. Hôm nay cô ấy đã đồng ý không truy cứu nữa. Em không cần phải đi cầu xin cô ấy. Sếp Tô, nửa năm nay cô dưỡng sức rất tốt. Chất lượng trứng cũng đã hồi phục bình thường, có thể chuẩn bị thụ tinh trong ống nghiệm rồi. Không làm nữa, chồng tôi đã mất rồi. Vậy tôi giúp cô hủy bỏ lịch phẫu thuật đã đặt trước nhé. Bé con nói, trước đây Ngụy Thành Châu cũng từng dịu dàng chu đáo với tôi như vậy, nhưng giờ đây sự dịu dàng và tình yêu ấy đã thuộc về người khác rồi. Tôi và Ngụy Thành Châu, vợ chồng thuở thiếu thời, tay trắng lập nghiệp. Ngụy Thành Châu từng thề đời này chỉ yêu mình tôi. Lời thề cuối cùng cũng chẳng thắng nổi thời gian. Ngụy Thành Châu, cuộc hôn nhân của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Biệt thự nhà họ Ngụy. Em đã đi đâu vậy? Gọi điện cũng không nghe. Không có gì, tiện đường ghé qua văn phòng luật.
Lần sau, cứ để Tiểu Trần chạy đi là được. Chuyện nhỏ nhặt thế này mà cũng phiền đến em. Ngụy Thành Châu, chúng ta ly hôn đi. Em nói gì? Chỉ vì chút chuyện nhỏ này mà em muốn ly hôn với anh sao? Anh đã nói với em rồi. Anh với Ngọc Giao chỉ là ngoài ý muốn, vì em bị suy giảm chức năng buồng trứng, không thể có con. Vậy chi bằng cứ để cô ấy sinh đứa bé ra trước đã. Đợi khi đứa bé chào đời, bế về cho em nuôi. Đến lúc đó, anh sẽ đưa Ngọc Giao ra nước ngoài, cũng chưa muộn. Suy giảm chức năng buồng trứng. Tại sao tôi lại bị như vậy? Anh không rõ sao? Anh biết, bao năm qua em về công ty thường xuyên tăng ca thức đêm, nghỉ ngơi không tốt, cộng thêm lạm dụng rượu quá liều, nên mới dẫn đến suy giảm chức năng buồng trứng. Nhưng hôm nay em chẳng phải đã đồng ý không truy cứu nữa rồi sao? Tại sao còn đề nghị ly hôn? Vì tôi thấy ghê tởm. Thỏa thuận ly hôn. Tô Thanh Hoa, em làm loạn đủ chưa? Anh đã giải thích với em rất rõ ràng rồi. Tình cảm của anh với em sẽ không thay đổi. Chúng ta vừa hay cũng vừa có con. Như vậy chẳng phải tốt sao? Hôm nay anh đã rất mệt rồi. Em đừng có gây sự vô lý nữa, được không? Không được. Ngụy Thành Châu, tôi thấy bẩn. Anh bẩn. Tô Thanh Hoa, em có biết ngoài kia có bao nhiêu người phụ nữ xếp hàng muốn lên giường với tôi không? Bao nhiêu năm qua tôi chỉ phạm sai lầm đúng một lần này. Em không thể bao dung một chút sao? Tô Thanh Hoa, tôi nói cho em biết, tôi không đồng ý. Tuyệt đối không đồng ý ly hôn. Em cũng nhìn lại mình xem, tuổi tác cũng không còn nhỏ, lại còn bị suy giảm chức năng buồng trứng. Ngoài tôi ra, còn ai cần em nữa? Chuyện hôm nay coi như chưa từng xảy ra, sau này không được nhắc lại nữa. Anh còn việc, ra ngoài một lát. Đống rác này em dọn dẹp đi. Năm đó anh nói yêu tôi, vậy còn bây giờ anh còn yêu tôi không? Yêu. Tôi chuẩn bị ly hôn rồi. Anh có đồng ý làm chồng tôi không? Tô Thanh Hoa, em biết mà. Ngày này, Lâm Phong, chủ tịch tập đoàn Lâm Thị, tôi đã đợi rất lâu rồi. 3 ngày sau, đến Vân Thành đón tôi, mang theo căn cước công dân. Được, em đợi tôi. Tập đoàn Ngụy Thị. Sếp Tô, cô đang làm gì vậy? Trợ lý Trần. Thị trường hải ngoại tôi phụ trách đã bàn giao xong xuôi cả rồi. Sau này tôi không còn là người của tập đoàn Ngụy Thị nữa. Sếp Tô, tập đoàn Ngụy Thị này là cô và sếp Ngụy cùng nhau gây dựng nên. Sao cô có thể rời đi chứ? Cô hãy suy nghĩ lại đi. Nếu sau này ở tập đoàn Ngụy Thị cảm thấy không vui vẻ, nhớ gọi điện cho tôi. Sếp Tô, sếp Chu của tập đoàn Chu Thị. Thư ký Ngô.
Nhất định muốn gặp cô. Đưa tôi đi gặp sếp Chu. Ngụy Kiến Quân, cha của Ngụy Thành Châu. Thanh Hòa, hôm qua là anh không đúng, là anh lỡ lời. Hôm nay là kỷ niệm 8 năm ngày cưới của chúng ta. Những thứ này đều là anh chuẩn bị cho em. Tha thứ cho anh, có được không? Đánh một cái rồi lại cho một viên kẹo sao? Thôi đi. Ngụy Thành Châu chẳng phải ở bên ngoài có đàn bà và con cái thôi sao? Hơn nữa là do cô không biết cố gắng. Không trách được người khác. Dòng dõi nhà họ Ngụy chúng tôi không thể đứt đoạn. Thành Châu đã xin lỗi cô rồi. Cô còn muốn thế nào nữa? Tô Thanh Hoa, phụ nữ phải biết tiến biết lùi. Muốn tôi biết tiến biết lùi sao? Thanh Hoa, nhẫn cưới của em đâu? Giận dỗi với anh, cố tình không đeo phải không? Không sao, anh đã chuẩn bị cái mới cho em rồi. Nhẫn cưới đâu? Ở đây. Ngọc Giao, sao em lại đến đây? Chẳng phải đã nói hôm nay ở nhà nghỉ ngơi cho tốt sao? Đúng vậy, nhưng làm sao? Quan trọng hơn việc của anh chứ. Hôm qua nghe anh nói anh cần thứ này. Sáng nay ngủ dậy thấy rơi ở đầu giường, em liền vội vàng mang đến cho anh. Anh Thành Châu, em hơi khát, anh có thể rót cho em cốc nước được không? Được. Vậy em ngồi đây trước đi, anh đi rót cho em. Tôi đi nghe điện thoại. Cô và Ngọc Giao cứ trò chuyện đi. Chị Thanh Hòa. Chào chị. Em tên là Giang Ngọc Giao. Cái nhẫn này là anh Thành Châu đặt làm riêng cho kỷ niệm 8 năm của hai người. Kiểu dáng mới này quả thực so với kiểu cũ đẹp hơn thật, lại càng thu hút sự chú ý. Chị thấy sao? Chị Thanh Hòa, em xin lỗi. Em không nên vì quá chén mà xảy ra chuyện với sếp Ngụy. Em không cố ý đâu. Em cầu xin chị, hãy để em giữ lại đứa bé. Chỉ cần chị cho phép em sinh đứa bé ra. Dù cho đứa bé có sống cùng với hai người, em cũng có thể chấp nhận. Cô muốn làm gì? Em không cần gì cả. Em chỉ cầu xin chị, hãy để em sinh đứa bé này ra. Ngọc Giao, mau đứng lên đi, nào. Tô Thanh Hoa, cô có gì không hài lòng thì cứ nhắm vào tôi đây này. Tại sao lại làm khó Ngọc Giao? Thật nực cười. Cô Tô Thanh Hoa. Cô Tô Thanh Hoa, tôi vốn tưởng cô là một người lương thiện, không ngờ lòng dạ cô lại độc địa đến vậy, đến mức bắt một người phụ nữ mang thai phải quỳ xuống trước mặt mình. Hôm nay tôi nói cho cô biết, đứa con của nó và Thành Châu, nhà họ Ngụy chúng tôi đã công nhận rồi. Nếu có chuyện gì xảy ra, tôi sẽ không tha cho cô đâu. Thanh Hòa, tay của em. Anh Thành Châu, bụng em khó chịu quá. Em sắp không thở nổi rồi. Ngọc Giao, em bị sao vậy? Có lẽ là do vừa rồi tâm trạng quá kích động. Đi, chúng ta mau đến bệnh viện. Đi. Nào, chậm thôi. Nào, trứng rán xong rồi, mì gói cũng xong rồi, ăn mau đi. Cho em này. Sao chỉ có một quả trứng? Anh không thích ăn trứng. Ăn nhanh đi.
em cũng không thích ăn. Vâng. Đợi sau này anh có tiền, nhất định anh sẽ mời em ăn 10 quả trứng rán luôn. Không, anh sẽ mời em ăn 10 con gà nướng. Sau đó chúng ta sẽ tổ chức một hôn lễ thật hoành tráng. Sẽ không bao giờ để em phải rơi máu, rơi lệ nữa. Ngụy Thành Châu bây giờ, dù cho tôi có rơi máu, rơi lệ trước mặt anh ấy, thì trong mắt anh ấy cũng chẳng còn tôi nữa. Chị về rồi sao? Anh Thành Châu đang trong bếp nấu yến xào cho em đấy. Chị có muốn ăn một bát không? Thanh Hòa, bác sĩ nói Ngọc Giao gần đây bị trầm cảm trước sinh, lúc nào cũng ngủ không ngon. Anh mới nghĩ đón cô ấy về nhà để chăm sóc cho chu đáo. Anh đảm bảo với em, đợi qua ngày sinh của cô ấy, anh sẽ lập tức để cô ấy rời đi. Tất nhiên là được. Ký hồ sơ dự án đi. Anh Thành Châu, em đói rồi. Khi nào mới xong đây? Sắp xong rồi. Sắp xong rồi đây. Chị, anh Thành Châu nói rồi, sau này anh ấy sẽ vì em và con chăm chỉ học nấu ăn, chăm sóc tốt cho mẹ con em. Vậy thì chúc mừng cô nhé. Anh Thành Châu nói căn phòng ở đây để em tùy ý chọn. Em thấy căn này rộng nên đã chọn căn này. Anh Thành Châu đã đem mấy thứ thừa thãi này vứt hết ra ngoài rồi. Chị, đây chẳng lẽ là phòng tân hôn của chị và anh Thành Châu sao? Xin lỗi chị nhé, em không biết. Em chuyển đi ngay đây. Không cần đâu, cô ở đây cũng tốt mà. Chị đang tìm cái này sao? Em thấy thứ này xui xẻo quá, sợ làm ảnh hưởng đến cái thai trong bụng, nên đã nói với anh Thành Châu. Anh Thành Châu bảo tùy em, muốn xử lý thế nào cũng được. Chị Thanh Hòa, đây là ai vậy? Chẳng lẽ là mẹ của chị sao? Xin lỗi chị nhé, chị Thanh Hòa, em không cố ý đâu. Em trượt tay thôi. Chị Thanh Hòa, chị làm gì vậy? Chị Thanh Hòa, đừng mà. Ngọc Giao, tổ yến trưng xong rồi. Anh Thành Châu, cứu em với. Nào, đứng dậy mau, đứng dậy đi. Tô Thanh Hòa, cô gây chuyện đủ chưa? Cô rốt cuộc muốn hại cô ấy đến mức nào nữa? Cô nhất định phải làm cho con của chúng tôi mất đi thì mới vừa lòng sao? Ngọc Giao, em không sao chứ? Em cảm thấy em sắp không thở nổi nữa rồi. Bụng đau quá. Anh sẽ đưa em đến bệnh viện ngay, tuyệt đối không để con của em xảy ra chuyện đâu. Người đâu? Lôi Tô Thanh Hoa ném vào nhà kho, nhốt lại một đêm, không được bật đèn cho cô ta. Anh đã quên tôi mắc chứng sợ không gian hẹp sao? Anh muốn lấy mạng tôi sao? Thì đã sao nào? Cô làm Ngọc Giao tổn thương
thì nên trả giá đi. Chúng ta đi. Ngụy Thành Châu. Buông ra. Người đâu rồi? Tôi bị thương rồi. Mau đưa tôi đến bệnh viện. Sếp Ngụy, sếp Tô nói cô ấy bị thương, cần đến bệnh viện. Không cần tin, cô ta chắc chắn là đang giả vờ. Nhớ kỹ, không có lệnh của tôi, không được mở cửa. Chúc mừng Ngụy tiên sinh, mẹ tròn con vuông. Cảm ơn. Thanh Hòa. Chú Chu. Làm phiền chú rồi. Chú Chu, bác sĩ. Cứ yên tâm. Sếp Ngụy. Không xong rồi. Sếp Tô sắp kết hôn rồi. Ngày cử hành là hôm nay. Cô nói cái gì? Nói lại lần nữa xem. Hôm nay ai kết hôn? Sếp Tô hôm nay kết hôn rồi. Cái gì? Thiệp mời gửi đến sáng nay. Là sếp Tô gửi tới. Ngày chính là hôm nay. Đùa kiểu gì thế? Cô nói Tô Thanh Hòa hôm nay kết hôn. Chuyện này sao có thể chứ? Thanh Hòa sao có thể kết hôn với người đàn ông khác? Cô ấy là vợ tôi. Chúng tôi vẫn chưa ly hôn. Chắc chắn là còn đang giận chuyện mấy ngày trước, nên mới cố ý mang tấm thiệp này đến để thăm dò tôi. Tôi đã nói từ lâu rồi, tôi sẽ không ly hôn. Tôi vĩnh viễn không bao giờ ly hôn. Xin lỗi, thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Xin vui lòng gọi lại sau. Xin lỗi, thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Xin vui lòng gọi lại sau. 8 năm kết hôn, mỗi ngày Thanh Hòa đều gửi tin nhắn cho tôi. Chào buổi sáng, chúc ngủ ngon. Dù công việc có bận rộn thế nào, dù làm việc đến mấy giờ, cô ấy đều gửi cho tôi. Nhưng 1 tháng nay, kể từ khi sinh con, Thanh Hòa chưa từng gọi cho tôi một cuộc điện thoại nào, cũng chưa từng gửi một tin nhắn nào. Anh Thành Châu, anh đừng vội. Hôm nay là tiệc đầy tháng của đứa bé. Nhiều người đang nhìn như vậy. Có chuyện gì, lát nữa hãy nói. Hơn nữa, em thấy chị Thanh Hòa là cố ý đấy. Chị ấy muốn khiến anh và em mất mặt trong ngày hôm nay, nên mới làm ra tấm thiệp giả này. Nếu không thì sao chị ấy không gửi hôm qua, không gửi ngày mai, lại cứ phải là hôm nay? Em thấy chị Thanh Hòa cũng khá thâm độc đấy. Anh Thành Châu, anh làm gì vậy? Anh đánh em đau quá. Nghe đây, chỉ có Tô Thanh Hòa mới là vợ tôi, còn cô chỉ là một kẻ chủ động dâng hiến công cụ sinh con mà thôi. Sau này còn để tôi nghe thấy cô nói xấu cô ấy nửa lời, lập tức cút ra nước ngoài cho tôi. Tiểu Tam mãi mãi là Tiểu Tam, còn mơ tưởng mình có thể trèo cao. Sếp Ngụy và sếp Tô, người ta là tình cảm chân thành, gây dựng từ 2 bàn tay trắng suốt 8 năm. Chim Hoàng Yến thì chỉ nên chơi đùa chút thôi. Xét về năng lực, sếp Tô có thể bỏ xa kẻ Tiểu Tam, dựa hơi đàn ông này cả mấy con phố đấy. Tôi đã làm cái gì thế này? Lén lút sau lưng vợ mình, khiến người phụ nữ khác mang thai con của mình, còn muốn lén lút sinh đứa bé ra. Thậm chí còn đưa người phụ nữ khác về căn phòng tân hôn của chúng tôi. Đáng giận hơn là tôi còn ra tay với Thanh Hòa. Bản
Bản thân tôi trước đây đã hứa với cô ấy sẽ không để cô ấy phải rơi lệ hay đổ máu, không phải chịu một chút uất ức nào. Tôi đều phản bội tất cả. Rốt cuộc tôi đang làm cái gì vậy? Đi tra chuyện tấm thiệp cho tôi. Còn nữa, vợ tôi hiện đang ở đâu? Tôi không cần biết cô dùng cách gì, ngay bây giờ phải nói cho tôi biết vị trí của cô ấy. Rõ. Chỉ cần tôi tìm được Thanh Hòa, chắc chắn có thể nhận được sự tha thứ của cô ấy. Một lần không được thì 2 lần, 2 lần không được thì 100 lần. Chỉ cần tôi thay đổi, chúng tôi nhất định sẽ quay về như trước kia. Tình cảm 8 năm trời, tôi không tin Thanh Hòa nói buông bỏ là buông bỏ được ngay. Sếp Ngụy, phía cục dân chính báo lại rằng anh và sếp Tô đã hoàn tất thủ tục ly hôn, giải trừ quan hệ hôn nhân rồi. Tình trạng hôn nhân hiện tại của sếp Tô là đã kết hôn. Ly hôn? Tôi ly hôn khi nào? Sao tôi không biết? Ký hồ sơ dự án đi. Anh Thành Châu, em đói rồi. Khi nào mới xong đây? Sắp xong rồi. Bản thỏa thuận hợp tác kinh doanh, thỏa thuận ly hôn. Tập tài liệu đó là đơn ly hôn. Không đúng, cho dù tôi có ký tên nhưng chưa đến cục dân chính lấy giấy chứng nhận ly hôn thì sao có thể coi là kết thúc hôn nhân được? Chắc chắn là có sự nhầm lẫn gì rồi. Alo, anh họ, vẫn chưa chúc mừng anh tìm được người mới, có được quý tử. Nói bậy bạ gì đấy? Tôi hỏi cô, giấy ly hôn của tôi là thế nào? Chẳng phải lúc đó anh đang ở bệnh viện chăm sóc vợ mới đang ở cữ sao? Lúc tôi gọi điện cho anh đã đồng ý rồi mà. Anh bảo anh bận không tới được, nên tôi đóng dấu giúp 2 người luôn. Tình trạng hôn nhân hiện tại của sếp Tô là đã kết hôn. Thành Châu, đứa bé này trông đẹp quá, thật giống anh. Đồng ý. Tôi đang chăm Ngọc Giao ở cữ đây, tắt máy trước nhé. Hóa ra ngày đó mình đã đồng ý ly hôn. Thanh Hòa, tại sao em lại ly hôn? Tại sao lại giấu anh? Rõ ràng em biết anh không muốn ly hôn mà. Em không cần anh nữa sao? Thanh Hòa, anh chưa bao giờ ngừng yêu em. Anh sai rồi. Anh thật sự sai rồi. Rốt cuộc em đang ở đâu? Sếp Ngụy và sếp Tô vốn là cặp đôi vàng được cả giới công nhận, không ngờ lại tan vỡ thế này. Tất cả là tại Giang Ngọc Giao, loại tiểu tam, phá hoại gia đình người khác. Đúng là không biết xấu hổ. Phải đấy, quá đáng thật. Thật quá trơ trẽn. Thật ghê tởm. Quá đáng lắm rồi. Lâm Phong hôm nay kết hôn đấy. Anh ấy là người đàn ông mà biết bao phụ nữ muốn gả cho. Không chỉ tài giỏi mà còn giàu có. Không ngờ cây sắt như anh ấy cũng có ngày nở hoa. Sao cô biết? Tôi hỏi cô, sao cô biết? The film was translated and narrated by M Media. Sếp Ngụy đã tìm thấy sếp Tô rồi, đang ở Lâm Châu. Đang nhìn gì thế? Không có gì, chỉ là cảm thấy rất xinh đẹp. Em đã sẵn sàng gả cho anh chưa? Công chúa của anh. Hồi còn nhỏ, anh cứ bắt em đưa đón đi học. Em không chịu, thế là anh cứ gọi em là công chúa. Lúc đó, có phải anh đã thích em rồi không? Phải. Chỉ là sau đó gia đình ép anh ra nước ngoài. Suốt 4 năm trời, anh không thể nào liên lạc với em. Em đi học đại học ở phương Nam, rồi kết hôn với Ngụy Thành Châu. Từ đó về sau, anh không làm phiền em nữa. Sau này, anh cũng cố gắng tránh mặt. Tất cả những dịp có em và Ngụy Thành Châu xuất hiện, cho đến ngày em kết hôn. Alo, Lâm Phong, Tô Thanh Hòa. Có thể đừng gả cho hắn ta được không? Tôi thích cô.
Thích từ rất lâu rồi. Tôi đang nói năng nhảm nhí gì thế này? Tô Thanh Hoa, chúc cô tân hôn vui vẻ. Cô nhất định phải hạnh phúc. Còn một câu nữa tôi muốn nói với cô. Nếu có một ngày cô ly hôn, nhất định phải nói cho tôi biết. Tôi sẽ luôn đợi cô. Công chúa của anh đã sẵn sàng để gả cho hiệp sĩ của cô ấy rồi. Các người đang làm gì vậy? Ngụy Thành Châu, Thanh Hòa, sếp Ngụy vội vã tới đây để mừng cưới sao? Phiền anh vui lòng ra sảnh tầng 1. Cảm ơn. Anh đến để đón em về nhà. Nhà? Nhà nào chứ? Chúng ta đã ly hôn và nhận giấy chứng nhận rồi. Lấy đâu ra nhà nữa? Anh chưa từng nghĩ đến việc ly hôn với em. Đó là do em lừa anh ký vào. Ngụy Thành Châu, một người lớn như anh, sao tôi có thể lừa anh ly hôn? Sao có thể lừa anh ký tên được? Nếu anh đã quên, vậy để tôi giúp anh nhớ lại. Là vì anh đang nấu ăn cho nhân tình nhỏ của anh, hay là vì anh đang dỗ dành cho nhân tình nhỏ của anh vui? Phải. Anh thừa nhận anh nhất thời bị đam mê làm cho mụ mẫm đầu óc. Nhưng anh yêu em. Sự tốt bụng của anh dành cho Giang Ngọc Giao chỉ là vì cô ta là mẹ của con anh mà thôi. Cho nên anh mới... Ngụy Thành Châu, tôi còn chưa tìm anh tính sổ, anh lại tự mình tìm đến cửa. Vừa hay, nợ mới nợ cũ, chúng ta tính một thể. Anh đã không yêu thương Thanh Hòa cho tử tế, cũng không đối xử với cô ấy trước sau như một. Vậy thì anh đừng làm tổn thương cô ấy. Anh có biết có bao nhiêu người muốn cưới Thanh Hòa vào cửa không? Tôi không có. Anh vì một người ngoài mà nhốt Thanh Hòa dưới tầng hầm. Tôi thực sự coi thường anh. Nếu biết trước có ngày hôm nay, 8 năm trước, dù thế nào tôi cũng phải cướp Thanh Hòa ngay trong đám cưới của anh. Cướp? Vậy còn phải xem anh có bản lĩnh đó hay không. Tôi nói cho anh biết, Tô Thanh Hòa yêu tôi. Hơn nữa, cô ấy chỉ yêu một mình tôi. Cô ấy chỉ đang lúc tức giận nên mới kết hôn với anh. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ theo đuổi lại cô ấy. Đến lúc đó anh cứ chuẩn bị mà khóc đi. Ngụy Thành Châu, Ngụy Thành Châu này, anh thật sự không đáng sống. Anh không biết tôi yêu cô ấy nhiều hơn anh gấp bao nhiêu lần đâu. Anh cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ không cho anh cơ hội đó. Ngụy Thành Châu, anh lấy tư cách gì mà nói yêu tôi? Anh biết không, khi lần đầu tiên ở bệnh viện vừa nhìn thấy anh và Giang Ngọc Giao, tôi như phát điên lên vậy. Thế nhưng trước mặt anh, tôi phải giả vờ bao dung, rộng lượng. Tôi chỉ biết ngậm đắng nuốt cay. Lần đó tôi tự nhủ với bản thân, chỉ lần này thôi, tôi sẽ không tha thứ cho anh nữa. Khi tôi nhìn thấy một lần nữa lúc anh và Giang Ngọc Giao ở bệnh viện, tôi đã không còn yêu anh nữa rồi. Thanh Hòa, anh sai rồi. Anh biết mình sai rồi. Là anh có lỗi với em. Là anh phụ tình cảm của chúng ta. Lần này anh đến đây chính là để xin lỗi em. Em theo anh về nhà, có được không? Chúng ta làm lại từ đầu, quay lại thời đại học, có được không? Anh thề, anh sẽ cắt đứt quan hệ với Giang Ngọc Giao ngay lập tức. Ngay cả đứa bé đó anh cũng không cần nữa. Anh đảm bảo sau này sẽ không còn ai cản trở tình cảm của chúng ta nữa. Anh biết em sẽ không tha thứ cho anh, nhưng anh cầu xin em cho anh một cơ hội bù đắp được không? Không thể nào. Giữa chúng ta mãi mãi không thể nào nữa. Anh biết không, bệnh của tôi đã khỏi rồi. Chính vào ngày đó, lúc nhìn thấy anh và Giang Ngọc Giao ở bệnh viện. Thanh Hòa, em nói cái gì? Em khỏi rồi sao? Vậy thì chúng ta có thể có con của riêng mình rồi. Đáng tiếc, tôi không cần anh nữa. Không, Thanh Hòa,
Có phải em đang giận anh đúng không? Tôi thấy anh bẩn thỉu. Người đâu? Buông tôi ra. Thanh Hòa, anh sai rồi. Anh thực sự biết mình sai rồi. Em đừng kết hôn với người khác. Anh cầu xin em. Anh không chịu nổi việc em kết hôn với người khác. Anh cầu xin em, Thanh Hòa. Chẳng phải anh nói tôi lớn tuổi lại có bệnh. Sẽ không có ai muốn cưới tôi sao? Ngụy Thành Châu, tình yêu của anh sẽ phai nhạt dần theo năm tháng. Sao tôi có thể đi vào vết xe đổ đó chứ? Lâm Phong đã yêu tôi nhiều năm như vậy, cho nên tôi xứng đáng với người tốt hơn. Anh không xứng. Đưa anh ta đi. Thanh Hòa. Đi, Thanh Hòa. Tay anh không sao chứ? Chuyện nhỏ. Công chúa của anh đã sẵn sàng để gả cho vị kỵ sĩ của cô ấy rồi. Tất cả đều là thật, phải không? Cuối cùng anh cũng được cưới công chúa rồi. Anh Hổ, giúp em trừ khử một người. Ai? Tập đoàn Ngụy Thị. Ngụy Thành Châu. Tôi nhớ, hắn là người tình cũ của cô mà. Thì đã sao? Trừ khử Ngụy Thành Châu, tập đoàn Ngụy Thị sẽ là của tôi. Trình Hổ, ông trùm xã hội đen. Anh Hổ chắc cũng hy vọng đứa em gái này phát đạt chứ. Được. Đơn này tôi nhận. Nhưng mà phải thêm tiền. 8 triệu. Được. Nhưng hiện tại trong tay tôi chỉ có 5 triệu. Đợi đến khi tôi hoàn toàn nắm giữ tập đoàn Ngụy Thị, sẽ trả nốt số tiền còn lại cho anh. Được. Hợp tác vui vẻ. Ngụy Thành Châu, tôi cầu xin anh đã không cho tôi cơ hội. Vậy thì tôi chỉ đành tiện anh một đoạn đường thôi. Sau này con của chúng ta chính là người thừa kế của tập đoàn Ngụy Thị. Anh yên tâm, tôi sẽ nuôi dạy thật tốt con của chúng ta, để nó trở thành người thừa kế. Ngụy Thành Châu, miệng thì nói yêu em, nhưng quay lưng lại quấn quýt với bình hoa di động kia. Chẳng lẽ anh ta không biết chính bình hoa di động đó là tội đồ khiến hai người chia lìa sao? Anh ta chỉ là không cam tâm vì em đã rời bỏ anh ta quá dễ dàng. Anh ta còn tưởng rằng chỉ cần anh ta vẫn còn yêu em thì em nên đứng yên tại chỗ chờ đợi anh ta, vừa tận hưởng thân xác trẻ trung, vừa mong cầu sự thỏa mãn về mặt tình cảm. Đúng là tham thì thâm. Đi thôi. Tiểu Phong, hôm nay em có hẹn với sếp Vương của tập đoàn Sương Thịnh. Cô ấy trả giá cao nhất cho cổ phần tập đoàn Ngụy Thị mà em đang nắm giữ. Chúng ta là vợ chồng. Sao em không để anh giúp em? Chồng, em muốn tự mình giải quyết. Nếu em thật sự không giải quyết được, lúc đó anh giúp em, được không? Được thôi. Anh tin em. Vương Hạc Niên, chủ tịch tập đoàn Sương Thịnh. Sếp Tô. Sếp Vương. Sếp Lâm cũng ở đây sao? Vậy xem ra tin đồn bên ngoài việc sếp Tô và sếp Lâm nên duyên vợ chồng là thật rồi. Sếp Vương quả là người thạo tin. Mời ngồi. Sếp Tô muốn bán cổ phần của Ngụy Thị, xem ra là sắp sang nhà họ Lâm rồi. Tôi đang nắm giữ 20% cổ phần của Ngụy Thị. Tính theo giá thị trường, ít nhất cũng 100 triệu. Mức giá trước đây của sếp Vương vẫn còn hiệu lực chứ? Trước đây cứ nghĩ sau khi sếp Tô rút tiền sẽ ở lại Ngụy Thị, nhưng giờ xem ra chắc là không rồi. Cổ phần tập đoàn Ngụy Thị này chắc chắn sẽ giảm sâu. Nếu vẫn giữ theo mức giá cũ thì chắc chắn là không hợp lý nữa.
theo phong cách của sếp Vương. Chưa bao giờ là ngồi không chờ nhận tiền chia lợi nhuận. Tôi hứa với sếp Vương, ít nhất trong vòng 1 tuần, tôi sẽ không rời khỏi tập đoàn Ngụy Thị. 50 triệu. Nếu tôi từ từ bán ra, khoản lỗ sẽ không vượt quá 10 triệu. Đương nhiên, sếp tôi có thể tự mình từ từ bán ra. Tuy nhiên, nếu muốn rút toàn bộ vốn và rời đi, thì thời gian và công sức bỏ ra không hề nhỏ. Ngộ nhỡ thị trường có biến động thì khó mà nói trước được. Không sao cả. Tôi sẽ dùng danh nghĩa nhà họ Lâm để tung tin rằng mình có ý định thâu tóm tập đoàn Ngụy Thị. Sếp Vương, cô thấy thế nào? Nếu sếp Lâm đã nói vậy thì dễ thôi. 300 triệu, tôi mua lại 20% cổ phần tập đoàn Ngụy Thị trong tay cô. Chốt nhé. Tôi sẽ phái người mang hợp đồng qua ngay. Bữa tiệc hôm nay để tôi sắp xếp. Hôm nay chúng ta không say không về. Xin lỗi, vợ tôi không uống được rượu. Vậy thì dùng trà thay rượu nhé. Được, cạn ly. Vẫn ổn chứ? Thành Châu, dạ dày em thực sự rất khó chịu. Em thật sự không thể uống thêm được nữa. Dù sao hợp đồng cũng đã ký rồi. Lát nữa vào trong, anh cứ nói với họ là hôm nay em uống thuốc cảm, không thể uống thêm được nữa, có được không? Khách mời hôm nay đều là những khách hàng lớn của công ty. Những đơn hàng này đối với chúng ta cực kỳ quan trọng. Nếu làm những khách hàng này không vui thì sẽ ảnh hưởng đến sự hợp tác sau này. Chúng ta không gánh nổi hậu quả đó đâu. Vợ, hôm nay nhẫn nhịn một chút, được không? Sau khi về nhà, anh nhất định sẽ bù đắp cho em thật tốt. Trước đây đúng là tôi bị mù mắt, cứ tưởng rằng Ngụy Thành Châu thật lòng yêu tôi. Thật nực cười. Có cần anh đi cùng không? Không cần. Em ở tập đoàn Ngụy Thị vẫn có vị trí nhất định. Được. Vậy anh đợi em trên xe. Sếp Tô. Tôi cứ tưởng mình đi nhầm văn phòng rồi chứ. Chị về rồi sao? Lúc đó Ngụy Thành Châu lấy lý do gặp khách hàng để lừa tôi đến phòng tiếp khách. Tôi nhớ là mình đã bảo người khác dọn dẹp đồ đạc của tôi, để lại vào văn phòng rồi. Đồ của tôi đâu? Chị, em cứ tưởng chị không về, định ở lại nhà họ Lâm rồi. Đồ của chị em đã bảo người mang vào kho rồi. Ai cho cô cái quyền ngồi vào văn phòng của tôi? Tô Thanh Hòa, cô đã bám được vào nhà họ Lâm rồi thì cứ ngoan ngoãn mà ở yên nhà họ Lâm đi. Còn quay về tập đoàn Ngụy Thị làm gì? Cô không biết tập đoàn Ngụy Thị không chào đón cô sao? Nếu cô còn trước mặt tôi mà làm màu, tôi sẽ không để yên cho cô đâu. Tô Thanh Hòa, cô đúng là đồ ngốc. Ngay cả chồng mình cũng không quản nổi. Cảm giác bị cắm sừng có thoải mái không? Phải rồi, quên chưa nói với cô, tôi với chồng cô đâu chỉ có lần say rượu đó. Sau khi tôi sinh con xong, chúng tôi cũng đã làm chuyện đó mấy lần rồi. Tô Thanh Hòa,
Cả đời này cô cũng đừng hòng thoát khỏi số phận bị cắm sừng. Tôi bây giờ vẫn là tổng giám đốc của tập đoàn Ngụy Thị. Còn cô, thư ký cũ, cút ngay ra ngoài cho tôi. Người đâu? Lôi cô ta ra ngoài cho tôi. Sếp Tô, thực ra bây giờ là Giang Ngọc Giao đang tạm tiếp quản chức vụ của cô. Xem ra tôi đã đánh giá quá cao Ngụy Thành Châu rồi. Sếp Tô, hay là cô cứ nói chuyện tử tế với sếp Ngụy đi. Dù sao hai người cũng là vợ chồng, sẽ luôn có cách giải quyết. Ngụy Thành Châu, cảm ơn sự vô tình của anh. Bây giờ tôi có thể không chút kiêng dè mà ra tay với anh và tập đoàn Ngụy Thị rồi. Tôi muốn xem đến lúc anh trắng tay còn ai ở lại bên cạnh anh nữa. Sếp Tô, sếp Ngụy biết cô đã trở về, nhưng anh ấy đang đi công tác. Đặc biệt dặn dò tôi bảo cô đến văn phòng đợi anh ấy. Anh ấy sẽ về ngay, có chuyện muốn nói với cô. Ngụy Thị đã không còn chỗ cho tôi nữa rồi. Tôi không cần thiết phải ở lại công ty. Hơn nữa, tôi cũng chẳng còn gì để nói với anh ta. Sếp Tô, khoảng thời gian cô không ở công ty, công việc này vẫn cần người đảm nhận chứ. Sếp Ngụy đã nói vị trí của cô luôn để dành cho cô. Tôi không hề hiểu lầm anh ta, mà tôi chỉ tin vào mắt mình thôi. Vốn dĩ hôm nay định trở về để làm một cuộc đoạn tuyệt, không ngờ sớm đã bị người ta giăng bẫy rồi. Sao vậy em yêu? Vị trí của em đã bị Giang Ngọc Giao thay thế rồi. Ngay cả văn phòng của em cũng biến thành của cô ta rồi. Phải rồi, cổ phiếu của em đã chuyển hết cho sếp Vương rồi. Em và tập đoàn Ngụy Thị đã không còn bất cứ quan hệ gì nữa. Hôm nay tập đoàn Lâm Thị sẽ tung ra tin tức thu mua tập đoàn Ngụy Thị. Đợi cổ phiếu Ngụy Thị vừa kéo cao, sếp Vương sẽ xả hàng toàn bộ. Đến lúc đó chúng ta sẽ thừa thắng xông lên, đập cổ phiếu của hắn xuống sàn. Đã bảo là để em tự giải quyết mà. Anh vẫn dùng vốn để giúp em. Đợi vợ anh kiểm soát hoàn toàn tập đoàn Ngụy Thị rồi. Tập đoàn Ngụy Thị dưới sự dẫn dắt của vợ anh tạo nên huy hoàng một lần nữa, trở lại đỉnh cao. Bây giờ đầu tư vào vợ anh chính là thời điểm tốt nhất. Chắc chắn chỉ có lời, không có lỗ. Tô Thanh Hòa đã trở về Vân Thành. Chẳng phải tôi đã bảo cậu phải nghĩ mọi cách giữ cô ấy lại sao? Xin lỗi sếp Ngụy, tôi không thể giữ được sếp Tô. Cô ấy bảo tôi nhắn với anh. Cô ấy không có gì để nói với anh. Khi sếp Tô trở về hôm nay, phát hiện thư ký Giang đã chiếm văn phòng của cô ấy, vô cùng tức giận. Còn ra tay đánh cô ta. Giang Ngọc Giao sao lại chiếm văn phòng của Tô Thanh Hòa? Khoảng thời gian anh không ở đây, thư ký Giang đã tổ chức cuộc họp cấp giám đốc. Cô ta tuyên bố bản thân tạm tiếp quản chức vụ phó tổng giám đốc kinh doanh, còn chiếm luôn cả văn phòng của sếp Tô. Chuyện này chẳng lẽ không phải là ý của anh sao? Tôi cho phép Giang Ngọc Giao thay thế vị trí của Tô Thanh Hòa từ bao giờ. Gọi Giang Ngọc Giao đến đây cho tôi. Sau khi sếp Tô tát thư ký Giang, cô ta đã được trợ lý Trần đưa đến bệnh viện kiểm tra rồi. Không biết cô ta có còn ở công ty không? Có cần tôi bây giờ? Tôi sẽ đi tìm Tô Thanh Hòa, bảo Giang Ngọc Giao dọn ra khỏi văn phòng cho tôi, rồi cút khỏi tập đoàn Ngụy Thị ngay. Thông báo cho bộ phận bảo vệ, từ nay về sau Giang Ngọc Giao không được bước chân vào tập đoàn Ngụy Thị nửa bước. Rõ? Mẹ anh không dậy, đụng phải người ta thì phải. Cứu mạng với. Sếp Ngụy lấy mạng người rồi. Anh Thành Châu, anh không sao chứ? Thanh Hòa, anh Thành Châu, anh sẽ không sao đâu. Mau gọi xe cấp cứu đi. Bác sĩ, anh ấy sẽ không sao chứ? Bệnh nhân đã mất máu quá nhiều, dẫn đến sốc, tình hình rất nguy kịch.
Cô là người nhà bệnh nhân sao? Hãy chuẩn bị tinh thần cho trường hợp xấu nhất đi. Xin bác sĩ, nhất định phải cứu anh ấy. Tôi chắc chắn sẽ cố gắng hết sức. Bố yên tâm đi. Anh Thành Châu sẽ không sao đâu. Đúng vậy, sếp Ngụy phúc lớn, mạng lớn. Chắc chắn sẽ không sao đâu. Thế nào rồi? Con trai tôi thế nào rồi? Bệnh nhân bị thương vào chỗ hiểm. Tuy đã giữ được tính mạng, nhưng hiện tại vẫn đang hôn mê bất tỉnh, phải đưa vào phòng chăm sóc đặc biệt để theo dõi. Con trai, con đừng làm bố sợ. Con tuyệt đối không được xảy ra chuyện gì đâu. Bác sĩ, dù có tốn bao nhiêu tiền đi chăng nữa cũng phải cứu anh ấy. Yên tâm, chúng tôi sẽ dốc sức cứu chữa. Con trai. Ba, yên tâm đi. Bác sĩ nói rồi, anh Thành Châu không còn nguy hiểm đến tính mạng nữa. Nhưng anh Thành Châu hiện giờ như thế này, tập đoàn Ngụy Thị không được phép xảy ra bất trắc gì nữa đâu. Đúng vậy, tập đoàn Ngụy Thị là tâm huyết của Thành Châu. Phải rồi, Ngọc Giao, con đã theo Thành Châu lâu như vậy, con là người hiểu rõ công ty nhất. Con nhất định phải ổn định lại công ty thật tốt. Bố cứ yên tâm, con sẽ không để tập đoàn Ngụy Thị xảy ra chuyện đâu. Trợ lý Trần, thư ký Ngô, khoảng thời gian này hai người nhất định phải hỗ trợ Ngọc Giao thật tốt, ổn định công ty. Rõ. Sếp Ngụy hiện đã xảy ra chuyện, thông báo cho tất cả mọi người trong tập đoàn, mở cuộc họp. Tôi sẽ tạm thay quyền chủ tịch. Rõ, tôi đi thông báo ngay. Sếp Giang, việc thay đổi chức danh chủ tịch này bắt buộc phải thông qua sự biểu quyết của hội đồng quản trị. Chuyện này tôi phải thông báo cho hội đồng quản trị đã. Sếp Ngụy là cổ đông lớn nhất của tập đoàn, ngay cả anh ấy còn không có ý kiến gì, thì đến lượt cô phải nhiều lời sao? Tôi biết cô là người thân tín được Tô Thanh Hòa đề bạt. Tôi chính thức thông báo cho cô biết, cô, chức vụ trợ lý chủ tịch đã bị cách chức. Bây giờ đi báo cáo tại bộ phận vệ sinh ngay đi. Đi gọi nhà vệ sinh đi. The film was translated and narrated by M Media. Giang Ngọc Giao, tôi không làm nữa. Cô chẳng qua chỉ là loại tiểu tam leo lên được vị trí này thôi. Đừng có đắc ý quá sớm. Thư ký Ngô, anh cũng nghĩ vậy sao? Tất nhiên là không rồi. Cô hiện tại đã có con với sếp Ngụy rồi. Ngụy lão gia lại yêu quý cô như vậy. Ngộ nhỡ sếp Ngụy có mệnh hệ gì thì cô chính là người danh chính ngôn thuận. Nào, sếp Vương của tập đoàn Xương Thịnh hôm nay mời em đến dự bữa tiệc này. Chắc chắn là muốn cảm ơn em vì số cổ phiếu em tặng, giúp bà ấy kiếm được không ít tiền. Hy vọng sếp Vương đã kịp bán ra. Tối nay sẽ có tin chấn động đấy. Ngày mai, cổ phiếu của tập đoàn Ngụy Thị sẽ chẳng còn giá trị gì nữa. Vậy xin chúc mừng sếp Tô của chúng ta sắp trở thành cổ đông lớn của tập đoàn Ngụy Thị rồi. Sếp Tô và sếp Lâm Giá Lâm thật khiến cho bữa tiệc của tập đoàn Xương Thịnh thêm phần rạng rỡ. Sếp Vương quá khách khí rồi. Tập đoàn Xương Thịnh quả không hổ danh là một trong 3 ông lớn đầu tư hàng đầu. Hôm nay đến đây đều là những ông trùm đầu tư của các ngành nghề. Sếp Tô, cô đoán xem hôm nay người của tập đoàn Ngụy Thị đến sẽ là ai đây? Người có thể tham dự tiệc của tập đoàn Xương Thịnh sợ rằng chỉ có thể là Ngụy Thành Châu thôi. Lát nữa cô sẽ biết ngay thôi. Giang Ngọc Giao, sao cô ta lại đến đây? Tập đoàn Ngụy Thị này, người nắm quyền hiện tại lại là Giang Ngọc Giao. Để Giang Ngọc Giao nắm quyền, Ngụy Thành Châu chắc bị điên rồi. Sếp Vương, chúc mừng. Năm nay, quy mô của tập đoàn Xương Thịnh lại tăng trưởng 10%. Sau này có dự án tốt, mong ngài giới thiệu giúp. Sếp Giang, cô hiện là chủ tịch của tập đoàn Ngụy Thị, có dự án tốt, tôi nhất định sẽ thông báo cho cô. Có tiền thì cùng nhau kiếm thôi. Chị Thanh Hòa, lần trước chị đánh em đau quá đi. Nể tình, chị là vợ cũ của Ngụy Thành Châu, em có thể giữ lại quyền kiện tụng. Tuy nhiên, chị phải chuyển nhượng toàn bộ cổ phần tập đoàn Ngụy Thị cho em.
Em cũng không phải là người không biết lý lẽ. Em có thể đưa cho chị mức chênh lệch giá 15%. Xem ra Ngụy Thành Châu đúng là mù mắt rồi. Mới để cô làm chủ tịch tập đoàn Ngụy Thị. Xem ra chị Thanh Hòa vẫn chưa biết Ngụy Thành Châu bị người ta làm cho trọng thương, đang nằm viện, sống hay mất chưa rõ. Chắc không phải là chị Thanh Hòa vì yêu mà sinh hận nên mới tìm người làm bị thương anh ấy không? Nếu đúng là vậy, em còn phải cảm ơn chị nữa đấy. Bằng không, sao em có thể trở thành chủ tịch tập đoàn Ngụy Thị chứ? Giang Ngọc Giao, cô bớt ngậm máu phun người đi. Thanh Hòa chưa bao giờ làm chuyện này. Chị Thanh Hòa, chị đúng là có phúc ghê. Vừa rời xa anh Thành Châu đã tìm được một anh chàng đẹp trai thế này, thật khiến em đây ghen tị quá đi. Ngụy Thành Châu đối với cô tốt như vậy, hai người còn có con với nhau, vậy mà cô lại nhẫn tâm hại anh ta. Chị Thanh Hòa, chị đang nói gì vậy? Sao em không hiểu gì cả? Ngụy Thành Châu dù sao cũng là cha của con em, sao em có thể làm tổn thương anh ấy được chứ? Ngược lại là chị đấy, Thanh Hòa, bây giờ lại trắng trợn vu khống tôi. Tôi có thể kiện chị tội vu khống đấy. Hai cô, hôm nay là ngày vui của tập đoàn Sương Thịnh chúng tôi, hãy nói chuyện tử tế, nể mặt tôi một chút đi. Còn muốn cổ phần của tôi sao? Đừng nằm mơ nữa, Tô Thanh Hòa. Tôi chính thức thông báo với cô bị sa thải rồi. Nhìn cái trí nhớ của tôi này, sao tôi lại quên mất? Bây giờ cô đã có chủ tịch tập đoàn Lâm Thị chống lưng rồi. Chắc là không còn coi trọng vị trí tổng giám đốc tập đoàn Ngụy Thị của chúng tôi nữa. Giang Ngọc Giao, cô nghĩ là nhân lúc Ngụy Thành Châu gặp chuyện là có thể ngồi vững trước ghế chủ tịch tập đoàn Ngụy Thị sao? Chị Thanh Hòa, xem ra chị vẫn chưa hiểu rõ về em rồi. Em không cần biết ngày sau dài lâu thế nào, chỉ quan trọng đã từng có được là tốt rồi. Giống như tôi và Ngụy Thành Châu, chúng tôi từng có nhau, vậy là tôi không còn hối tiếc gì nữa. Ngược lại là chị đấy, Thanh Hòa, thật khiến tôi phải nhìn bằng con mắt khác đấy. Tình cảm 8 năm, nói bỏ là bỏ ngay được. Đúng là chị Thanh Hòa rất có thủ đoạn. Lâm tiên sinh, người phụ nữ độc ác thế này, anh nên cẩn thận thì hơn. Một kẻ tiểu tam như cô mà cũng xứng nói chuyện với tôi sao? Lâm tiên sinh, tôi nhắc anh nói năng nên cẩn trọng, coi chừng họa từ miệng mà ra. Sếp Giang, tôi có vài dự án muốn giới thiệu cho cô. Nào, lát nữa em đừng có cản anh. Anh phải để vệ sĩ dạy dỗ cho cô ta một bài học, để cô ta nhớ đời. Cứ để cô ta nhảy nhót thêm một lúc đi, đụng vào cô ta chỉ làm bẩn tay anh thôi. Ra tay đi, tung tin tức ra ngoài đi. Tôi muốn xem con tiểu tam này trụ được bao lâu. Vợ, đến lượt em ra tay rồi. Anh đã không thể chờ đợi được nữa. Muốn thấy bộ dạng suy sụp của con tiểu tam đó. Xong việc, hãy để đạn bay thêm một lúc nữa. Thấy chồng cũ gặp chuyện, có phải em rất muốn qua đó xem không? Anh, cố gắng không tức giận. Em và anh ta không còn quan hệ gì nữa. Em sẽ không vì anh ta mà dành ra bất cứ tình cảm nào nữa. Tuy nhiên, thấy chồng em ghen tuông như vậy, em vẫn thấy rất vui. Sếp Giang, không ổn rồi. Cổ phiếu của chúng ta đang lao dốc. Chuyện gì xảy ra vậy? Tô Thanh Hòa đã công bố trên mạng rút khỏi tập đoàn Ngụy Thị. Rất nhiều nhà cung cấp và khách hàng đều đã tuyên bố chấm dứt hợp tác với chúng ta. Chưa hết, nhà họ Lâm đã tung tin nói rằng việc họ thu mua tập đoàn Ngụy Thị trước đó là tin không xác thực. Cổ phiếu đã chạm sàn rồi. Nhà họ Lâm muốn thu mua tập đoàn Ngụy Thị từ bao giờ? Trước đó thị trường đồn đại rằng nhà họ Lâm có ý định thu mua tập đoàn Ngụy Thị nên cổ phiếu của chúng ta mới tăng mạnh. Lúc đó, cô vẫn chưa phải là chủ tịch nên cô không hề hay biết. Chắc chắn là do Tô Thanh Hòa giở trò. Tin tức của nhà họ Lâm chắc chắn cũng là do Tô Thanh Hòa bảo nhà họ Lâm tung ra. Cô ta chính là muốn đánh sập tập đoàn Ngụy Thị.
Vậy, giờ chúng ta phải làm sao đây, sếp Giang? Nếu cổ phiếu cứ tiếp tục giảm, các cổ đông sẽ truy cứu trách nhiệm của cô đấy. Anh ra ngoài trước đi. Việc này để tôi xử lý. Vâng. Anh Hổ, cổ phiếu của tập đoàn Ngụy Thị đang lao dốc. Chúng ta nên đẩy nhanh tốc độ thôi. Sếp Giang, cái ghế chủ tịch này mới ngồi được có 2 ngày mà cô đã không trụ nổi rồi sao? Điều này làm anh đây thất vọng quá đấy. Anh Hổ, anh đừng có trêu chọc em nữa. Bên anh còn cần bao lâu nữa? 1 tháng đi. Hiện tại, nhiều nhà cung cấp của tập đoàn Ngụy Thị đã ngừng hợp tác. Anh có thể đăng ký thêm vài công ty nữa để hợp tác với tập đoàn Ngụy Thị. Tôi sẽ đẩy nhanh tiến độ xét duyệt hợp đồng. Được. Tôi sẽ tìm vài kẻ gánh nợ để thao túng. Khoảng 1 tuần, tôi sẽ rút ruột tiền mặt của tập đoàn Ngụy Thị. Tốt. Vậy thì trông cậy cả vào anh Hổ đấy. Đến lúc đó, cùng nhau phát tài. Được. Đến lúc đó, cùng nhau phát tài. Cứ chờ nhận tiền đi. Tô Thanh Hòa, cho dù cô có thể đánh sập tập đoàn Ngụy Thị thì đã sao? Chẳng hề ảnh hưởng đến việc tôi kiếm tiền. Đống hỗn độn này cứ để Ngụy Thành Châu dọn dẹp đi. Thành Châu, con tỉnh rồi. Bố, con bị làm sao thế này? Từ từ thôi. Con không nhớ gì sao? Con bị người ta sát hại, nằm trong phòng hồi sức tích cực 5 ngày mới thoát khỏi nguy hiểm. Con hôn mê bao lâu rồi? Con đã nằm đây 7 ngày rồi. Con đừng cử động. Bố đi gọi bác sĩ đây. Tuyệt đối không được cử động. Thư ký Ngô, tình hình công ty bây giờ thế nào rồi? Sếp Ngụy, anh tỉnh rồi. Phải. Sếp Ngụy, sếp Tô đã ra thông báo rút khỏi tập đoàn Ngụy Thị. Rất nhiều nhà cung cấp và khách hàng đã tuyên bố chấm dứt hợp tác với tập đoàn Ngụy Thị. Cổ phiếu đã liên tục chạm sàn. Giá trị vốn hóa cũng đã bốc hơi hơn 1/2. Sếp Giang chẳng có cách nào cả. Các cổ đông đã làm loạn hết cả lên rồi. Kế hoạch là ngày mai sẽ họp hội đồng quản trị. Sếp Ngụy, anh mau quay lại đi. Sếp Giang. Sếp Giang nào cơ? Là Giang Ngọc Giao, sếp Giang đó. Sếp Ngụy, sau khi anh bị ám sát và hôn mê, lão sếp Ngụy cứ nhất quyết để Giang Ngọc Giao thay thế anh nắm quyền tập đoàn Ngụy Thị. Chẳng phải tôi đã bảo đuổi Giang Ngọc Giao ra khỏi công ty rồi sao? Tại sao lại để cô ta nắm quyền tập đoàn Ngụy Thị? Sếp Ngụy, anh cứ hôn mê bất tỉnh. Lão sếp Ngụy nhất quyết bắt Giang Ngọc Giao tặng quyền chủ tịch. Chúng tôi cũng hết cách. Thành Châu, vết thương của con vẫn chưa lành, vẫn chưa thể xuống giường đâu. Con phải quay lại công ty ngay lập tức. Con vội cái gì chứ? Con cứ để bác sĩ xem xét tình hình đã rồi tính. Bác sĩ, vết thương phục hồi khá tốt, nằm trong phòng hồi sức tích cực vài ngày, cuối cùng cũng giữ được mạng sống rồi. Tiếp theo phải nghỉ ngơi, tĩnh dưỡng cho tốt. Bây giờ tôi phải xuất viện. Thành Châu, sức khỏe là quan trọng nhất. Con dù có việc tài đình gì đi nữa cũng phải đợi dưỡng thương xong xuôi mới được tính tiếp chứ. Cha có biết không, chính vì cha để Giang Ngọc Giao quản lý công ty mà bây giờ tập đoàn Ngụy Thị sắp phá sản rồi. Nếu con không tham dự cuộc họp cổ đông ngày mai thì tập đoàn Ngụy Thị sau này có lẽ sẽ không còn mang họ Ngụy nữa đâu. Chuyện này sao lại như vậy được? Bác sĩ, hãy giúp tôi. Là ai đã đưa con tiện nhân Giang Ngọc Giao đó lên vị trí chủ tịch? Bây giờ cổ phiếu của tập đoàn Ngụy Thị đã tụt dốc thê thảm như thế nào rồi? Thay người đi. Đưa một con cẩu lên vị trí đó còn tốt hơn gấp vạn lần Giang Ngọc Giao. Bây giờ Ngụy Thành Châu vẫn đang nằm viện hôn mê bất tỉnh, thì ai có thể thay thế vị trí đó đây? Các vị cổ đông, chào mọi người. Giang Ngọc Giao, cô lấy tư cách gì mà bước vào đây? Đây là hội đồng quản trị đấy. Một kẻ thứ ba không có lấy một cổ phần như cô. Cút ra ngoài cho tôi. Cút ra ngoài.
Cô còn mặt mũi nào mà ngồi đó uống rượu vang? Đứng lên cho tôi. Các vị, tuy tôi không phải là cổ đông, nhưng tôi là người được sếp Ngụy đích thân chỉ định làm quyền chủ tịch. Công ty ra nông nỗi này, có thể trách tôi sao? Muốn trách thì chỉ có thể trách Tô Thanh Hoa. Chính cô ta là người đã cũng đi. Toàn bộ khách hàng của công ty, họ tất nhiên là đi theo cô ta rồi. Công ty hiện tại như thế này, dù là ai đến cũng không thể cứu vãn được. Tôi khuyên các vị, tốt nhất là sớm bán tháo số cổ phiếu trong tay mình đi, may ra còn vớt vát được chút ít. Đây chính là giải pháp mà cô đưa ra sao? Nếu không phải vì cô chen chân vào gia đình người khác, thì sếp Ngụy và sếp Tô đã không ra nông nỗi này. Suy cho cùng, tất cả đều là lỗi của kẻ thứ ba là cô. Lúc tôi mới nhậm chức, dường như các vị đều không có ý kiến gì. Giờ công ty thiếu tiền, các người lại nhảy ra chất vấn tôi. Tính toán hay thật đấy. Nếu mọi người không hài lòng với tôi có thể từ chức chủ tịch. Tuy nhiên, sếp Ngụy không có ở đây, tổng số cổ phần của các người cộng lại cũng không đủ để ra quyết nghị đâu. Giang Ngọc Giao, cô có thể cút đi. Anh Thành Châu, anh khỏe rồi. Em vui quá đi. Giang Ngọc Giao, cô thay đổi rồi. Có lẽ tôi hiện tại mới là con người thật của tôi. Giang Ngọc Giao, nhà họ Ngụy chúng tôi đối xử với cô không tốt sao? Cô làm thế này đối với bản thân cô có ích lợi gì chứ? Lời này ông nói tôi không nhận đâu. Tôi chỉ là không có năng lực. Sao qua miệng ông lại nghe như tôi cố tình muốn phá hủy tập đoàn Ngụy Thị vậy? Người gây ra tất cả chuyện này là con dâu cũ của ông. Liên quan gì đến tôi? Tôi là nể tình cô, đã vì nhà họ Ngụy chúng tôi nối dõi tông đường mới tin tưởng cô. Vậy mà cô báo đáp tôi như thế này sao? Tin tưởng? Tôi chẳng qua cũng chỉ là một công cụ nối dõi tông đường của nhà họ Ngụy các người mà thôi. Nếu các người thực sự tin tưởng tôi, tại sao ngay cả một chút cổ phần của tập đoàn Ngụy Thị cũng không cho tôi? Tôi đến mua một chiếc túi xách cũng phải ngửa tay xin các người. Cuộc sống thế này tôi đã chán ngấy từ lâu rồi. Cô, tôi thật hối hận vì cô mà phản bội Thanh Hòa. Thanh Hòa sao? Gọi nghe thân mật thật đấy. Nghe xem, sếp Ngụy của các người bị người ta đá rồi mà còn ở đây bào chữa cho người ta kia. Ngụy Thành Châu, anh lúc nào cũng vậy, đứng núi này trông núi nọ. Tiện thể nói cho anh biết, chúng ta kết thúc rồi. Cô đến cả con trai mình cũng không cần, vứt lại cho nhà họ Ngụy đấy. Cô, bố, để cô ta đi. Sếp Ngụy, cuối cùng anh cũng về rồi. Đúng vậy, sếp Ngụy, tập đoàn Ngụy Thị hiện đang lung lay dữ dội. Anh vừa về, chúng tôi cũng yên tâm phần nào. Đúng vậy, sếp Ngụy, chúng tôi đều trông cậy vào anh cả. Mọi người yên tâm đi. Tuy nói là chúng ta đã mất đi rất nhiều khách hàng cũ, nhưng nền tảng cơ bản vẫn còn đó. Chỉ cần tìm được khách hàng mới, công ty chúng ta nhất định có thể hồi sinh. Giang Ngọc Giao này đúng là đồ vong ân bội nghĩa. Lúc trước không nên dẫn sói vào nhà, bây giờ cô ta đến con cũng không cần nữa rồi. Đúng là đồ xấu xa. Thôi bố, đừng nói nữa. Sếp Ngụy, anh về rồi. Tình hình công ty chúng ta tệ đến mức nào rồi? Hiện tại công ty, cổ phiếu đã giảm xuống dưới giá phát hành rồi. Nếu không có tin tức khả quan, có lẽ sắp bị đưa vào diện cảnh báo rồi. Dòng tiền của chúng ta sao lại chỉ còn chút ít thế này? Sếp Giang ký kết với một vài nhà cung cấp mới, thu hút thêm khách hàng mới, nhưng đều phải nhờ tập đoàn ứng vốn. Hãy đưa cho tôi tài liệu của các nhà cung cấp và khách hàng mới. Những nhà cung cấp và khách hàng mới này đến từ cách cơ bản nhất cũng không có, một số thậm chí còn là những công ty mới thành lập chưa đầy 1 tháng. Bộ phận kiểm toán của công ty chúng ta đã xét duyệt thế nào vậy? Tất cả những việc này đều do sếp Giang trực tiếp cầm con dấu để ký kết, không hề thông qua bộ phận kiểm toán. Giang Ngọc Giao, Thành Châu, cậu đến rồi. Lâu lắm không gặp. Các bạn học cũ. Thành Châu, cậu bị sao vậy?
The Không film sao, was chỉ bị thương nhẹ thôi. translated and narrated by M Media. Thanh Hòa đâu? Sao cô ấy không đi cùng cậu? Thanh Hòa, cô ấy có chút việc. Tôi vừa tốt nghiệp đã ra nước ngoài, năm nay mới về nước. Cậu và Thanh Hòa, dạo này thế nào rồi? Chắc con cái cũng được mấy đứa rồi nhỉ? Phải nói là hai người khởi nghiệp từ hai bàn tay trắng mà có được thành tựu như hôm nay, thật sự không dễ dàng chút nào. Đúng vậy. Ngày đó hai người được cả trường công nhận là cặp đôi tiên đồng ngọc nữ đấy. Tôi còn nhớ, cậu vì muốn gặp Thanh Hòa một lần mà đứng dưới ký túc xá nữ, đợi cả một đêm đấy. Đúng vậy, ngày đó tôi yêu Thanh Hòa nhiều đến thế. Tốt nghiệp rồi, chúng tôi chui rúc trong căn nhà trọ, nghèo túng khốn cùng. Tôi từng nói chẳng cần gì cả, chỉ cần Thanh Hòa mãi mãi ở bên tôi. Những điều đó tôi đều quên rồi sao? Thanh Hòa, vị soái ca bên cạnh cậu là ai vậy? Đây là chồng tôi, Lâm Phong. Lâm Phong của nhà họ Lâm ở Lâm Châu. Đúng vậy, tôi đúng là đến từ nhà họ Lâm ở Lâm Châu. Thanh Hòa, cậu được đấy. Chúng ta tốt nghiệp đại học bao nhiêu năm rồi? Năm nay mới là buổi họp mặt đầu tiên. Nào, chúc mừng chúng ta gặp lại nhau. Cạn ly. Lần này về nước, tôi tự mình khởi nghiệp. Thanh Hòa, cậu là tiền bối lão làng, nhất định phải giúp đỡ chúng tôi nhiều đấy. Thanh Hòa, vậy sau này, cậu phải chăm sóc đám bạn học cũ chúng tôi đấy. Đúng vậy, sếp Tô, chuyện công việc, sau này, rất mong được cô giúp đỡ nhiều. Được rồi, mọi người cứ ăn đi nhé. Em đi vệ sinh một chút. Thanh Hòa, Ngụy Thành Châu, anh sai rồi. Thanh Hòa, em thật sự có thể buông bỏ 8 năm tình cảm của chúng ta sao? Em còn nhớ ngày đó, trong căn nhà trọ, chúng ta tay trắng nhưng sống rất hạnh phúc không? Em từng nói với anh, cả đời này cũng sẽ không rời xa anh. Em vì hoàn thành di nguyện của mẹ anh mà thành lập tập đoàn Ngụy Thị, còn từ bỏ công việc lương cao ở tập đoàn lớn. Người rời đi trước không phải là anh sao? Tôi đã từng nói rồi, nếu anh phản bội tôi sẽ rời đi ngay lập tức. Anh không nhớ sao? Lúc anh có con với người khác, tôi đã chọn tha thứ cho anh một lần. Chỉ là anh cho rằng tôi không thể sống thiếu anh, nên mới ngang nhiên dẫn theo tiểu tam của anh đến trước mặt tôi để gây sự. Thanh Hòa, anh sai rồi, anh thực sự sai rồi. Bây giờ tập đoàn Ngụy Thị không còn cách bờ vực phá sản bao xa nữa. Giang Ngọc Giao nhân lúc khách hàng hủy hợp đồng đã lập ra rất nhiều công ty ma, rút ruột toàn bộ tiền mặt của tập đoàn đi rồi. Công ty hiện tại đến lương nhân viên tháng tới cũng không phát nổi nữa. Việc đó thì liên quan gì đến tôi? Cổ phần của tập đoàn Ngụy Thị tôi đã chuyển nhượng toàn bộ rồi. Tập đoàn Ngụy Thị từ nay không còn liên quan gì đến tôi nữa. Đó là tâm huyết của chúng ta. Em quên, lúc trước vì để tiếp khách em uống đến xuất huyết dạ dày sao? Bây giờ sao em có thể bán đi cổ phần của công ty chứ? Hóa ra anh vẫn nhớ. Anh chỉ coi những cống hiến của tôi là điều hiển nhiên. Thanh Hòa, không phải đâu. Tập đoàn Ngụy Thị là do hai chúng ta tay trắng lập nghiệp cùng nhau tạo dựng lên, giống như đứa con của chúng ta vậy. Từ đầu đến cuối, tập đoàn Ngụy Thị đều mang họ Ngụy. 20% cổ phần đó là thành quả tôi đã phấn đấu chát chiu suốt bao năm qua. Bố anh vẫn luôn cho rằng tôi là một kẻ làm thuê rẻ mạt cho Ngụy Thị. Bao nhiêu năm nay,
Anh có từng biện minh giúp tôi lấy một lời nào chưa? Thanh Hòa, hãy giúp Ngụy Thị đi. Chẳng lẽ em thực sự nhẫn tâm nhìn tâm huyết của chúng ta cứ như vậy mà bị hủy hoại sao? Thanh Hòa. Ngụy Thành Châu, sao anh còn mặt mũi đến đây cầu xin Thanh Hòa nữa? Không phải chính anh đã để tiểu tam của anh đuổi Thanh Hòa ra khỏi công ty sao? Bây giờ còn ở đây giả vờ cái gì? Đó là Giang Ngọc Giao nhân lúc tôi hôn mê trong bệnh viện mà tự ý làm. Hoàn toàn không phải ý của tôi. Sao tôi có thể đuổi Thanh Hòa đi chứ? Chúng ta đi thôi. Thanh Hòa, Ngụy Thành Châu, giữa chúng ta đã hoàn toàn không còn quan hệ gì nữa. Từ nay về sau, anh tự mình lo liệu đi. Thanh Hòa, anh thực sự mất em rồi sao? The film was translated and narrated by M Media. Vừa rồi thấy Ngụy Thành Châu thảm hại như vậy, em không thấy xót xa chút nào sao? Trái tim em dành cho hắn đã mất từ lâu rồi. Thế còn được. Cổ phiếu tập đoàn Ngụy Thị đã chạm đáy. Chúng ta có thể bắt đầu thu mua rồi. Giang Ngọc Giao, cô còn mặt mũi nào mà đến đây, đang chuẩn bị đi đây. Cô thật sự không màng đến con trai mình nữa sao? Đứa bé này không phải là cục cưng bảo bối của nhà họ Ngụy các người sao? Thì có liên quan gì đến tôi? Ngay từ lúc Ngụy Thành Châu muốn tống khứ tôi ra nước ngoài, tôi đã không còn coi nó là con trai mình nữa rồi. Uổng công tôi đối xử với cô như con gái ruột, vậy mà cô lại đối xử với tôi như thế này. Nhà họ Ngụy sắp phá sản rồi. Sợ là đến cả căn biệt thự này cũng sắp bị đem đấu giá để gán nợ. Ông còn trông mong tôi ở lại đây để làm trâu làm ngựa cho hai cha con nhà ông sao? Người đâu? Bố. Giang Ngọc Giao, cô dám động vào bố tôi? Bố. Bố sao rồi? Mau đứng dậy đi. Ngụy Thành Châu, tôi đâu có động thủ. Là lão già này tự lao vào lôi kéo tôi chỉ né ra thôi. Giang Ngọc Giao, tôi chưa tìm cô tính sổ mà cô lại dám đến tận nhà tôi làm loạn. Ngụy Thành Châu, chúng ta đã chia tay rồi. Tôi chỉ quay lại lấy vài món đồ của mình thôi. Cũng may là lúc trước anh không đồng ý kết hôn với tôi, nếu không thì bây giờ chia tay cũng hơi phiền phức. Đúng, tôi quyết định nghe lời anh, ra nước ngoài, rời xa anh và đứa bé. Sao nào, tôi ngoan lắm đúng không? Cô. Ngụy Thành Châu, tôi nể mặt anh quá rồi đúng không? Trước kia anh là chủ tịch tập đoàn Ngụy Thị, có tiền có quyền nên tôi mới phải dựa vào anh. Giờ tập đoàn Ngụy Thị phá sản rồi, anh còn trông mong tôi nể mặt anh sao? Giang Ngọc Giao, cô sẽ không được mất mạng tử tế đâu. Thành Châu, con vì người đàn bà này mà ly hôn với Tô Thanh Hòa. Giờ tập đoàn Ngụy Thị đối mặt với phá sản. Sau này chúng ta phải làm sao đây? Ngụy Thành Châu, không sợ nói thật cho anh biết, tôi bây giờ đã là tỷ phú rồi. Muốn tìm kiểu đàn ông nào mà chẳng được, loại người đã qua một đời vợ như anh tôi không thèm. Giang Ngọc Giao, cô lấy tài sản công ty, tôi sẽ khiến cô phải ngồi tù mọt gông. Anh có bằng chứng không? Tôi chuẩn bị ra nước ngoài hưởng thụ cuộc sống rồi. Nể tình anh là cha của đứa bé, đợi sau này anh đi ăn mày, tôi có thể chuyển cho anh chút tiền. Cô. Sếp Giang, đây là định đi đâu vậy? Tô Thanh Hòa. Đây là nhà họ Ngụy, cô đến đây làm gì? Cảnh sát. Giang Ngọc Giao, chính là cô ta. Giang Ngọc Giao, cô bị tình nghi sử dụng hợp đồng giả để lừa đảo tài sản công ty, hiện tại bằng chứng rành rành. Mời cô đi theo chúng tôi một chuyến. Tôi không có. Đưa đi. Tô Thanh Hòa, cô dám động vào tôi. Ngụy Thành Châu đối xử với cô như vậy mà cô còn giúp anh ta. Tôi hiện là cổ đông lớn của tập đoàn Ngụy Thị, tôi đòi lại tiền của mình thì có gì sai, liên quan gì đến Ngụy Thành Châu? Anh Thành Châu, cứu em. Nể tình em là mẹ của con anh, cứu em với. Bỏ mạng đi. Anh Thành Châu. Alo 120, ở đây có người cần xe cấp cứu. Thanh Hòa, cảm ơn con. Số cổ phần anh đã thế chấp đó, tôi đều đã mua lại hết rồi. Cổ phần của các cổ đông trong công ty cũng đều nằm trong tay tôi. Giờ đây, tôi nắm giữ hơn 50% cổ phần. Ngày mai, tôi sẽ triệu tập hội đồng quản trị để bãi miễn vị trí chủ tịch của anh.
Cảm ơn em đã ra tay. Ít nhất tập đoàn Ngụy Thị sẽ không phá sản, sẽ không bị người ta xâu xé. Tôi sẽ đổi tên tập đoàn Ngụy Thị thành tập đoàn Tô Thị và chính thức đảm nhận chức chủ tịch. Cha anh vẫn còn cổ phiếu của công ty. Khoản phân chia lợi nhuận sau này đủ để hai người sinh sống. Cảm ơn em đã để lại cho chúng tôi một đường lui. Vợ, chúng ta đi thôi. Cuối cùng mọi chuyện cũng đã xử lý xong. 2 ngày tới chúng ta cứ thong thả đi chơi, rồi mới quay về Lâm Châu. Được. Sếp Tô, tôi sẽ làm theo lời cô dặn, xử lý ổn thỏa công việc ở tập đoàn. Cô và sếp Lâm cứ an tâm đi nghỉ ngơi. Được, tôi và Lâm Phong đợi xe ở đây là được rồi. Cô cứ về xử lý công việc đi. Vâng. Tao muốn lấy mạng mày. Sếp Tô cẩn thận. The film was translated Tao muốn lấy mạng mày. and narrated by M Media. Giang Ngọc Giao, cô có thể trốn khỏi trại tạm giam sao? Tô Thanh Hoa, tao muốn lấy mạng mày. Chính mày đã hủy hoại tất cả của tao. Giang Ngọc Giao, kể từ lần Ngụy Thành Châu cướp Thanh Hoa khỏi tay tôi đã tăng cường an ninh rồi. Nếu cô muốn làm hại Thanh Hoa, tôi sẽ khiến cô ngồi tù mục xương, đưa cô ta đến đồn cảnh sát. Tô Thanh Hoa, mày cứ chờ đấy cho tao. Chồng, em không muốn ở lại Vân Thành nữa. Được, đi thôi. Em sao thế, Thanh Hoa? Chồng, em thấy chóng mặt quá. Thanh Hoa, đợi anh đưa em đến bệnh viện. Tôi cứ ngỡ rằng những tổn thương do lạm dụng rượu, cộng thêm những tổn thương mà Ngụy Thành Châu đã gây ra, đã để lại di chứng, khiến cả đời này tôi sẽ không bao giờ có con được nữa. Không ngờ rằng con của tôi đã lặng lẽ đến với thế giới này rồi. Chúc mừng Lâm tiên sinh, phu nhân của anh đã có thai rồi. Tiểu Phong, anh sắp làm bố rồi.